Thưa quý vị khán giả, vào ngày 3 tháng 2, thì Bộ Tài chính đã ban hành thông tư 09 quy định về việc tạo lập và sử dụng sổ bảo hiểm xã hội, thẻ bảo hiểm y tế bản điện tử. Việc ban hành thông tư 09 thì nhằm cụ thể hóa và hướng dẫn thi hành các quy định của pháp luật, đặc biệt là Luật Bảo hiểm xã hội năm 2024, Luật Bảo hiểm y tế năm 2008, sửa đổi bổ sung năm 2024, Luật Giao dịch điện tử 2023 và các nghị định của Chính phủ về giao dịch điện tử trong lĩnh vực bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế. Thông tư 09 có hiệu lực ngay vào ngày 3 tháng 2. Một số nội dung có thể kể đến như nguyên tắc thực hiện, phương thức tạo lập và sử dụng sổ bảo hiểm xã hội, thẻ bảo hiểm y tế bản điện tử. Sau đây thì tôi xin nêu một số nội dung mà người tham gia bảo hiểm và người sử dụng lao động, đơn vị tổ chức quản lý người tham gia bảo hiểm cần lưu ý. Đầu tiên thì thông tư 09 quy định cụ thể những nguyên tắc thực hiện việc tạo lập và sử dụng sổ bảo hiểm xã hội, thẻ bảo hiểm y tế bản điện tử. Thứ nhất thì người tham gia bảo hiểm hay người sử dụng lao động, đơn vị tổ chức quản lý người tham gia sẽ phải thực hiện giao dịch trong lĩnh vực bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế hay là thất nghiệp trên môi trường điện tử và nhận kết quả giải quyết thông qua kho quản lý dữ liệu điện tử của mình. Lưu ý thêm rằng thì người tham gia bảo hiểm sẽ được cấp sổ bảo hiểm xã hội và thẻ bảo hiểm y tế bản điện tử gắn với một mã số bảo hiểm xã hội duy nhất, tích hợp với tài khoản định danh điện tử VNeID và tài khoản bảo hiểm xã hội số VSSID. Việc tạo lập sổ bảo hiểm xã hội hay là thẻ bảo hiểm y tế bản điện tử phải được thực hiện bằng phương thức điện tử và nội dung thể hiện trên sổ bảo hiểm xã hội, thẻ bảo hiểm y tế phải thống nhất với thông tin được lưu trữ tại cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm. Trường hợp có thay đổi, điều chỉnh thông tin thì phải được cập nhật kịp thời, đầy đủ vào cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm theo đúng quy định pháp luật. Bên cạnh đó, thông tư 09 cũng quy định một số trách nhiệm khi tạo lập sổ bảo hiểm xã hội và thẻ bảo hiểm y tế. Cụ thể thì việc kê khai, nộp hồ sơ đăng ký tham gia, điều chỉnh thông tin bảo hiểm bằng phương thức giao dịch điện tử phải được đảm bảo tại các văn bản luật và nghị định có liên quan như là điều 28, điều 29 Luật Bảo hiểm xã hội, điều 17 Luật Bảo hiểm y tế. Để cho rõ hơn thì tôi xin nêu một ví dụ như sau. Theo điều 28 Luật Bảo hiểm xã hội, thì việc đăng ký tham gia và làm thủ tục cấp sổ bảo hiểm xã hội cho người lao động thuộc diện tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc sẽ do người sử dụng lao động thực hiện. Trong thời gian 30 ngày kể từ ngày người lao động thuộc diện tham gia bắt buộc, chẳng hạn như là từ thời điểm ký hợp đồng lao động chính thức, thì người sử dụng lao động phải kê khai và nộp hồ sơ tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc cho cơ quan bảo hiểm xã hội. Ngoài ra thì thông tư 09 cũng nhấn mạnh về trách nhiệm đóng tiền đầy đủ, kịp thời theo quy định pháp luật. Một nội dung nữa là việc sử dụng sổ bảo hiểm xã hội, thẻ bảo hiểm y tế bản điện tử. Thì với sổ bảo hiểm xã hội, người tham gia có thể truy cập ứng dụng định danh điện tử là VNeID mức độ 2, ứng dụng bảo hiểm xã hội số VSSID hoặc qua thư điện tử để nhận và sử dụng sổ bảo hiểm xã hội bản điện tử khi thực hiện thủ tục hưởng các chế độ bảo hiểm. Bên cạnh đó thì thông tư 09 nhấn mạnh là cơ quan tổ chức giải quyết chế độ bảo hiểm không được yêu cầu người tham gia xuất trình sổ bảo hiểm xã hội bản giấy khi đã cung cấp sổ bảo hiểm xã hội bản điện tử hợp lệ. Với thẻ bảo hiểm y tế thì người tham gia sử dụng thẻ bảo hiểm y tế bản điện tử để khám bệnh, chữa bệnh tại cơ sở khám bệnh, chữa bệnh, bảo hiểm y tế và làm căn cứ thanh toán chi phí theo quy định. Cơ sở khám bệnh, chữa bệnh bảo hiểm y tế không được yêu cầu xuất trình thẻ bảo hiểm y tế bản giấy khi người tham gia sử dụng thẻ bảo hiểm y tế bản điện tử. Với một số nội dung như trên, thì thông tư 09 được kỳ vọng sẽ tạo thuận lợi hơn cho người dân và doanh nghiệp trong quá trình tham gia và thụ hưởng các chế độ chính sách. Các đơn vị và người tham gia bảo hiểm cần lưu ý đầy đủ quyền và trách nhiệm của mình liên quan đến việc tạo lập và sử dụng sổ bảo hiểm xã hội, thẻ bảo hiểm y tế bản điện tử nhằm đảm bảo tuân thủ đúng quy định của thông tư 09 và các văn bản pháp luật có liên quan. Tôi xin trân trọng cảm ơn các quý thính giả đã lắng nghe.